Quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế ngày 6 tháng 10. Thưa quý vị, tình hình chính trường Đài Loan đang hết sức căng thẳng. Trung Quốc liên tục cắt cử hàng trăm máy bay chiến đấu áp sát đe dọa hòn đảo trong những ngày qua. Đáng chú ý hơn, một vị lãnh đạo cơ quan phòng vệ Đài Loan vừa cho biết về thời điểm có thể Trung Quốc sẽ tiến hành tấn công toàn diện hòn đảo. Mối nguy này có thực sự nghiêm trọng? Xin mời quý vị cùng theo dõi điểm nóng của FBNC để tìm hiểu về nhận định này. Giữa lúc căng thẳng tăng nhiệt ở eo biển Đài Loan, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có động thái gây chú ý. Vào ngày 5 tháng 10, Tổng thống Biden cho biết ông đã nói chuyện với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình về vấn đề Đài Loan và họ đồng ý tuân theo thỏa thuận Đài Loan. Ông Biden nói rõ với ông Tập rằng ông ấy không nên làm bất kỳ điều gì khác ngoài việc tuân thủ thỏa thuận. Mặc dù Tổng thống không nhắc về thời gian của cuộc nói chuyện, hãng Reuters cho rằng đây là nội dung trong cuộc điện đàm giữa hai nhà lãnh đạo vào ngày 9 tháng 9. Câu nói của ông Biden được cho là đề cập đến chính sách một Trung Quốc của Washington, tức là chỉ chính thức công nhận Trung Quốc và đạo luật quan hệ Đài Loan. Cụ thể trước đây, Washington quyết định thiết lập quan hệ ngoại giao với Bắc Kinh thay vì Đài Loan, nhưng vẫn kỳ vọng tương lai của Đài Loan sẽ được xác định bằng biện pháp hòa bình. Ngoài ra, đạo luật còn cho phép Mỹ trợ giúp lãnh thổ này tăng cường năng lực phòng vệ. Phản ứng trước thông tin này, cơ quan ngoại giao Đài Loan cho biết đang làm rõ với phía Mỹ về tuyên bố trên. Thế nhưng, Đài Bắc vẫn tin rằng chính sách, cam kết của Washington đối với Đài Loan không hề xoay chuyển. Được biết, tuyên bố của ông Biden đưa ra giữa lúc tình hình ngày càng căng thẳng ở eo biển. Chỉ trong 5 ngày đầu tháng 10, Trung Quốc đã có 5 lần xâm nhập vào ADIZ của Đài Loan với 150 lần máy bay chiến đấu làm nhiệm vụ. Trước tình hình này, trưởng cơ quan phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính hôm 6 tháng 10 cảnh báo, căng thẳng quân sự giữa Đài Loan và Trung Quốc hiện ở mức tồi tệ nhất trong hơn 40 năm qua. Cũng theo ông Khâu, Trung Quốc đã có khả năng tấn công Đài Loan và sẽ đạt khả năng tấn công toàn diện vào năm 2025. Ông nói rõ hơn, vào năm 2025, Trung Quốc sẽ hạ mức tổn thất và tiêu hao xuống mức thấp nhất. Mặc dù nước này hiện có khả năng tấn công, nhưng bắt đầu một cuộc chiến tranh trong thời điểm hiện này là không hề dễ dàng. Bắc Kinh phải cân nhắc nhiều thứ. Theo giới phân tích, việc Bắc Kinh gia tăng sức ép quân sự lên Đài Loan thời gian qua chỉ là một lá bài để Trung Quốc thử sức chịu đựng của hòn đảo, cũng như phản ứng của chính quyền Biden. Và Đài Loan được chọn vì đây là mục tiêu an toàn nhất để Trung Quốc cảnh báo các nước khác về độ khả tín của Washington trong việc bảo vệ các nước đồng minh và đối tác. Quý vị vừa theo dõi phần điểm nóng trong ngày và tiếp tục chương trình sẽ là điểm tin nhanh về chính trường thế giới. Xin mời quý vị đón xem. Thưa quý vị, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump mới đây đã rớt khỏi danh sách top 400 người giàu nhất nước Mỹ. Theo tạp chí Forbes, ông Trump hiện có giá trị ước tính 2,5 tỷ đô, còn thiếu 400 triệu đô để lọt vào danh sách năm nay. Theo Bộ Ngoại giao Mỹ vừa công bố, tính đến cuối tháng 9 năm 2020, nước này sở hữu 3.750 đầu đạn hạt nhân, giảm 55 đầu đạn so với một năm trước đó. Việc công bố số liệu này nằm trong nỗ lực của Washington nhằm tái khởi động các cuộc đàm phán về kiểm soát vũ khí với Nga. Thưa quý vị, trong một diễn biến khác, hôm nay ngày 6 tháng 10, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ sẽ hội đàm với nhà ngoại giao hàng đầu Trung Quốc là ông Dương Khiết Trì tại Thụy Sĩ. Mục đích để duy trì cam kết của hai nước là tăng cường giao tiếp trong bối cảnh cạnh tranh chiến lược ngày càng mạnh mẽ. Trong khi đó, theo một số nguồn tin, lãnh đạo tối cao Trung Quốc Tập Cận Bình đã chỉ thị cho quân đội gia tăng áp lực quân sự lên khu vực Tây Nam đảo Đài Loan. Chỉ thị của ông Tập được đưa ra sau khi 6 quốc gia dân chủ bao gồm Hoa Kỳ và Nhật Bản tiến hành cuộc tập trận chung gần Đài Loan hồi đầu tháng 10 với sự tham gia của 3 tàu sân bay. Và đáng chú ý, theo Taiwan News, các phi vụ quân sự của Trung Quốc vào Đài Loan đã tăng hơn 50% so với năm ngoái. Các sứ mệnh này là một phần trong chiến lược vùng xám nhằm tìm cách làm mỏng lực lượng hải quân và không quân của Đài Loan. Đáng chú ý, đội hình mà Trung Quốc cắt cử vào vùng trời Đài Loan không chỉ là các máy bay trinh sát thông thường, mà là những cường kích chiến đấu từ thế hệ thứ tư như J-16 Su-30, máy bay ném bom H-6 và cả máy bay tác chiến săn ngầm. Hơn thế, sau vụ việc điều hàng trăm máy bay của Trung Quốc, Thủ tướng Tô Trinh Sương cho biết Đài Loan cần phải cảnh giác cao độ trước các hoạt động quân sự qua mặt một cách quá đáng của Trung Quốc. Ngoài việc Đài Loan cần phải chuẩn bị sẵn sàng, ông Tô còn kêu gọi các đồng minh và quốc gia ủng hộ xích lại gần nhau hơn. Thưa quý vị, bất chấp phản ứng của Bắc Kinh, phái đoàn Pháp vẫn sẽ đến thăm Đài Loan. Theo đó, phái đoàn sẽ do ông Alain Richard, người đứng đầu nhóm hữu nghị Đài Loan của Thượng viện Pháp, người từng là Bộ trưởng Quốc phòng nước này từ năm 1997 đến năm 2002, dẫn đầu. Theo Reuters, ông Richard đã đến thăm Đài Loan 2 lần trước đây vào năm 2015 và 2018.
Trong một diễn biến khác, theo các chuyên gia, dù Nhật Bản có thủ tướng mới nhưng quan hệ lạnh giá với Hàn Quốc sẽ không thể cải thiện một sớm một chiều. Vì vậy, một cuộc họp thượng đỉnh Nhật-Hàn có lẽ không thể xảy ra trong tương lai gần. Theo tân Thủ tướng Fumio Kishida, sắp tới ông chỉ có thể tham gia hội nghị thượng đỉnh nhóm 20 ở Ý và hội nghị về khí hậu toàn cầu ở Anh. Mới đây, một nhóm thượng nghị sĩ lưỡng đảng đã kêu gọi Tổng thống Biden ra lệnh trục xuất 300 nhà ngoại giao Nga nếu như Moscow không cấp thêm thị thực cho những đại diện chính phủ Mỹ tại Nga. Kiến nghị của các thượng nghị sĩ Mỹ đánh dấu bước leo thang mới trong căng thẳng giữa Washington và Moscow, liên quan đến bất đồng về số lượng nhân viên sứ quán mỗi bên. Xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, Bộ Y tế Singapore sáng ngày 6 tháng 10 báo cáo kỷ lục 3.486 trường hợp nhiễm Covid-19 mới trong 24 giờ qua. Bên cạnh đó, họ cũng có thêm 9 trường hợp tử vong do các biến chứng của virus. Tại Campuchia, lễ hội tôn giáo Pachumben đã bị chính phủ đình chỉ sau một ngày tổ chức, do đó việc viếng thăm các ngôi chùa bị hạn chế. Vì vậy, người dân đã đổ xô đến các điểm du lịch trong cả nước. Bãi biển là nơi phổ biến nhất, mặc dù thời tiết xấu, sóng gió nhiều trong những ngày gần đây. Trong những ngày tới, thì Cơ quan Quản lý Dược phẩm châu Âu sẽ xem xét đánh giá tổng hợp về thuốc dạng viên điều trị Covid-19, thử nghiệm của hãng dược phẩm Merck. Dữ liệu thử nghiệm ban đầu cho thấy thuốc dạng viên kháng virus của hãng dược phẩm Merck có thể giảm một nửa nguy cơ tử vong hoặc nhập viện cho những người mắc bệnh nghiêm trọng. Thưa quý vị, một cuộc điều tra lớn chưa từng thấy vừa được công bố mới đây cho thấy các giáo sĩ Pháp đã lạm dụng tình dục hơn 200.000 trẻ em trong 70 năm qua và giáo hội Công giáo đã làm ngơ trước tai họa này quá lâu. Hầu hết các nạn nhân là trẻ em trai, nhiều người trong số họ độ tuổi từ 10 đến 13. Cũng tại Pháp, hàng trăm người biểu tình bao gồm cả các công đoàn viên đã tuần hành trên đường phố Paris vào ngày 5 tháng 10 để kêu gọi cải thiện điều kiện làm việc và một mức lương tốt hơn. Đám đông cũng thể hiện sự phản đối kế hoạch cải cách bảo hiểm thất nghiệp trong nước. Để biết thêm chi tiết, xin mời quý vị theo dõi lại bản tin quốc tế nóng phát vào lúc 15 giờ 30 trên kênh FBNC. Trong một diễn biến khác, tờ The Wall Street Journal dẫn lời cựu giám đốc điều hành của công ty điện lực nhà nước của nước này cho biết thủ đô Kabul của Afghanistan có thể đang phải đối mặt với tình trạng mất điện ngay trước mùa đông do Taliban không có khả năng thanh toán các hóa đơn. Điều này có khả năng sẽ dẫn đến một thảm họa nhân đạo khác. Một thông tin thú vị, thưa quý vị, theo báo The Indian Express, Bộ trưởng Bộ Giao thông Ấn Độ Gadkari mới đây cho biết ông đang có kế hoạch ban hành đạo luật mới, đó là thay tiếng còi xe in ỏi bằng âm thanh vui tai từ các nhạc cụ phổ biến trong nước như sáo, vĩ cầm hay tiếng trống nhỏ. Ngoài ra, ông cũng muốn thay tiếng còi báo động của xe cứu thương và xe cảnh sát bằng những giai điệu dễ nghe hơn. Theo công bố mới từ hãng tư vấn quốc tịch Henley & Partners, Nhật Bản và Singapore là hai quốc gia đứng đầu bảng xếp hạng hộ chiếu quyền lực nhất thế giới năm 2021. Được biết, mức độ quyền lực của các hộ chiếu được đánh giá dựa trên số quốc gia mà người sở hữu hộ chiếu có thể đến mà không cần xin thị thực nhập cảnh. Xin được chuyển sang một số thông tin kinh tế, thưa quý vị. Để giúp giải quyết công việc với cường độ gấp 3 lần bình thường, một đội robot màu vàng được hỗ trợ bởi trí thông minh nhân tạo đã được tuyển dụng vào dịch vụ bưu chính tại Hy Lạp. Công việc chính hiện tại của đội robot này đó là hỗ trợ phân loại thư và kiện hàng tại trung tâm. Các robot tự động quét mã bưu chính, cân gói hàng và đổ hàng vào các bao tải thư tương ứng. Tại Mỹ, theo Wall Street Journal, mới đây một tòa án đã ra phán quyết buộc công ty ô tô điện Tesla phải bồi thường 130 triệu đô la Mỹ cho một cựu nhân viên của công ty. Theo đó, Tesla bị kết luận là đã không triển khai đầy đủ các biện pháp để giúp ông Diaz tránh được tình trạng bị phân biệt chủng tộc trong thời gian còn làm việc tại công ty. Cũng tại Mỹ mới đây, Bộ trưởng Tài chính Janet Yellen cảnh báo nếu nước này vỡ nợ, nền kinh tế sẽ hoàn toàn có thể rơi vào suy thoái. Bà Yellen đưa ra cảnh báo này trong bối cảnh hạn chót cho việc nâng trần nợ vào ngày 18 tháng 10 đang đến gần, tức chỉ còn khoảng chưa đầy 2 tuần nữa. Thưa quý vị, trong bối cảnh các hạn chế về đại dịch đã được nới lỏng, các nhà hàng và rạp chiếu phim hoạt động trở lại, điều này đã thúc đẩy nhu cầu tiêu thụ nước ngọt tăng đột biến. Do đó, PepsiCo mới đây đã nâng dự báo doanh thu cả năm của mình. Công ty cho biết họ đang kỳ vọng doanh thu trong năm tài chính 2021 sẽ tăng khoảng 8% so với dự báo trước đó là tăng 6%. Hy vọng là quý vị thấy những thông tin vừa rồi là hữu ích. Còn bây giờ, từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất trong ngày qua đó là Powerball. Tối 4 tháng 10 theo giờ địa phương, một cư dân tại bang California, Mỹ đã may mắn trúng số độc đắc trị giá 699,8 triệu đô la của giải Powerball. Theo AP, dãy số trúng là 12, 22, 54, 66, 69 và số may mắn là 15. Đây là giải độc đắc lớn thứ 7 trong lịch sử xổ số Mỹ. Trước đó, Powerball đã tổ chức quay số tổng cộng 40 lần từ ngày 5 tháng 6 nhưng không tìm được người trúng giải.
Được biết, giải độc đắc lớn nhất trong lịch sử Powerball có trị giá là 1,586 tỷ đô la vào năm 2016. Giải thưởng này được chia cho nhiều người trúng ở các bang California, Florida và Tennessee. Quý vị đang theo dõi chương trình Điểm tin quốc tế. Quý vị thân mến, sau 6 năm vắng bóng, nữ ca sĩ Adele vừa bất ngờ tung ra video giới thiệu MV mới của mình. Xin mời quý vị theo dõi phần giải trí cuối ngày để tìm hiểu về sản phẩm mới của giọng ca họa mi nước Anh nhé. Tối ngày 5 tháng 10, ca sĩ Adele đã tung ra video giới thiệu MV mới, đánh dấu sự trở lại làng nhạc sau 6 năm vắng bóng. Đó là một đoạn MV trắng đen với chủ thích Easy on Me ngày 15 tháng 10. Đoạn video dài 20 giây với mở đầu là cảnh ca sĩ mở một băng cassette trên xe hơi. Sau đó, tiếng đàn piano cất lên, gợi âm hưởng hoài cổ với hình ảnh của những tờ nhạc bị cuốn bay theo chiều gió. Đoạn video nhanh chóng thu hút khán giả, đạt hơn 1 triệu lượt thích sau khi hơn 1 giờ đăng trên Instagram của Adele. Trong vài ngày qua, người hâm mộ cô đã suy đoán trên mạng xã hội rằng nữ ca sĩ 33 tuổi này chuẩn bị để phát hành ca khúc và album mới. Được biết, giọng ca họa mi nước Anh sinh năm 1988, cô từng đoạt 15 giải Grammy và bán được hơn 120 triệu bản thù. Những thông tin về nữ ca sĩ Adele cũng đã khép lại chương trình Điểm tin quốc tế hôm nay. Ngọc Hoa xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào ngày mai lúc 20 giờ trên các nền tảng của FPNC.